Ghê hồn. Nè, tao mày nha. Rồi. Quay đây hả? Giấu cái bài này. Rồi đấy. Gia Cay hả? Trộn lên. Quá trời thịt. Ngon quá. Thịt này giờ thịt đặc sản, thịt gà. Đã mà không gì thì
Chín chưa Trung ơi? Chín rồi, chín theo ngọn nó luôn. Bởi vậy cái này nấu củi mới được. Con gà của mình đó là mềm mà sợ con gà của Gà kêu không? đúng rồi. Mẹ thấy Gà của ai? gà của Năm gì vậy? Quay kìa, đi quay cho cả. Đi đông đội, có tay đông đội. Dạ ha. Mình đi qua mình đi vô mấy này đi vô giống như con vượt nó phải sống thì không được nhá. Giữ thì nó đâu có rớt đâu. Đi casino của ông đồng của anh quá. Đây Đây trái cái bàn.